Hello, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái món bánh từ bột mì nè. Ngon như bánh pizza vậy đó mà mình không có cần nhồi bột. Chỉ với cái chảo đơn giản, kết hợp thêm khoai tây nữa, ngon và bổ dưỡng. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng xem video luôn ha. Đầu tiên là mình chuẩn bị ở đây là thịt. Mình dùng cái loại thịt ba rọi mình xắt ra hạt lựu nhỏ nhỏ, xắt sẵn vậy nè. Còn bên đây là hai cái cây xúc xích tươi ha, chút nữa mình cũng xắt luôn. Cà chua mình dùng một trái thôi, cà chín, một củ khoai tây, nửa cái củ cà rốt gọt vỏ, hành lá và thêm hai cái củ hành tím nữa cho nó thơm. Bột mì đa dụng thì các bạn dùng hiệu nào cũng được ha, mình dùng ở đây là khoảng 300g, 2 chén bột đi. Các bạn sẽ cắt ra rồi cái mình cho vào trong đây. Không có cân thì cứ lường 2 chén ngang miệng là 300g. 400ml nước lọc bình thường thôi, không cần nước nóng gì hết á, để mình hòa tan cái phần bột để cho bột nó tan ra. Đối với cái bánh này mình không có cần phải nhồi nên là mình pha bột hơi lỏng một chút. Chỉ cần chút nữa mình cho trực tiếp vào trong cái chảo thôi là bánh của mình nó mềm xốp, ngon lắm. Khuấy cho thật là đều luôn ha, để cho phần bột nó hòa tan kỹ, nó không có bị lợn cợn đó. Khuấy xong thì các bạn cứ để yên cho nó nghỉ đi, ít nhất cũng khoảng 15 phút để bột nó nở đều. Bây giờ đi gọt khoai tây, mình sẽ xắt ra nhỏ nhỏ cái lát mỏng trước ha, rồi chút các bạn xắt lại hạt lựu. Khoai tây cho vào trong bột giúp cho bánh của mình nó xốp ngon và nó đầy đủ dinh dưỡng. Mình xắt sợi nhỏ nhỏ trước. Các bạn đừng có xắt lớn quá ha, chút nó khó chín. Mình xắt phải nhỏ, phải đều vậy nè, chút hòa vào trong bột mình nướng nó mới nhanh chín và nó cũng đều bột, ăn nó ngon hơn. Cà rốt mình cũng xắt nhỏ nhỏ luôn, mình dùng khoảng nửa củ thôi ha, đừng có nhiều quá. Khoai tây thì mình dùng một củ, chứ cà rốt mà các bạn dùng nhiều quá là nó không ngon, nó mềm lắm. Cà chua mình xắt ra chút nữa mình sẽ làm trang trí cái mặt bánh cho nó nhìn hấp dẫn. Hành tím 2 củ này các bạn cũng xắt nhỏ nhỏ, sau đó thì mình băm sơ lại một cái cho nó hơi nhuyễn nhuyễn thì chút mình phi nó mới thơm. Hành lá xắt nhỏ luôn, trang trí bánh và cho vào trong phần bột. Cứ xắt đều đều, làm sẵn hết rồi cái bắt đầu mình đi làm xúc xích. Cái phần xúc xích này thì một chiếc mình sẽ xắt hạt lựu, còn một chiếc thì chút nữa mình sẽ xắt ra khoanh khoanh để trang trí lên cái bánh. Cho vào trong chảo 2 muỗng canh dầu ăn ha, mình làm nóng chảo trước một cái. Các bạn sẽ cho tiếp cái phần hành tím vô. Nếu mà không thích hành tím thì mình dùng nửa củ hành tây trắng, mình xắt hạt lựu nhỏ nhỏ mình xào cũng thơm ngon lắm ha. Rồi bây giờ cho tiếp phần thịt. Mình xào cho nó săn với lửa lớn. Thịt này mình xắt nhỏ nhỏ chứ không có băm. Rồi tiếp theo là xúc xích nè, mình cũng cho hết tất cả vô luôn. Còn cái phần xắt lát thì để riêng chút nữa mình để lên trên mặt. Cà rốt và khoai tây nêm vào trong đây muỗng canh dầu hào, muỗng canh hạt nêm, muỗng canh đường, một ít tiêu xay. Rồi xào đều lên cho gia vị nó thấm. Cái phần gia vị này là mình cho cái bánh vừa ăn luôn nha, tại vì bột mình nêm lạc đó, không có nêm gia vị. Cuối cùng là các bạn sẽ cho hành lá vô, mình xóc đều lên cái nữa là được rồi ha. Phần nhân của mình nó dậy và nó thơm, nó chín được phân nửa rồi. Sẽ khuấy đều thao bột rồi các bạn cho trực tiếp vô luôn. Lúc này thì để lửa nhỏ, đừng có để lửa cao quá, bột nó đặc nhanh lắm. Mình cho hết rồi cái bắt đầu mình trộn để lửa nhỏ để cho bột nó đừng có đặc nhanh nè, để trong thời gian mà mình trộn cho phần nhân nó đều vào trong bột. Chút nữa nó sẽ tạo thành khói. Cứ trộn đều, sau đó các bạn dàn cho nó mỏng cái mặt ra, nó phẳng. Mình sẽ xấp xúc xích sắc khoanh lên trên mặt bánh nè. Xấp lên vậy nhớ đè xuống nha, cho nó bám chặt cái phần bột chút bánh của mình nướng ra xúc xích nó mới dính vô, chứ không thôi hồi nó bị rời Mình xấp hết một chiếc lên trên luôn. Rồi tiếp đến là cà chua, các bạn cũng xắt lên. Mình cũng xấp đều lên xung quanh ha. Cà chua chút nữa nó chín nó sẽ mềm, nó dính chặt vào bánh,
nó cũng thơm và nó có vị ngon hơn. Hành lá một ít trang trí mặt bánh. Rồi đậy nắp lại để lửa thiệt là nhỏ nha. Để mình nướng từ từ á, cho bánh nó chín đều, chứ các bạn để lửa lớn quá là bánh nó không chín kịp. Mà nó dễ bị khét ở bên dưới lắm. Nhớ xay chảo. Trong khi mà mình nướng á, thì mình xay chảo. Cái chảo này á, là mình nướng ít nhất cũng khoảng từ 20 đến 30 phút thì bánh nó mới chín kỹ. Và nhớ để lửa thiệt là nhỏ. Khi nướng á, thì các bạn có thể kiểm tra cái đế bánh nó vàng á, thì mình nó chín rồi. Còn nó chưa vàng á, là chưa có ngon nha. Phải cho nó vàng nó mới thơm. Mình nướng tiếp thêm chút nữa. Không kiểm tra là nó dễ bị khét ha. Bánh chín rồi đó. Một chiếc bánh pizza khoai tây. Vừa đơn giản vừa nhanh gọn lẹ mà không cần phải nhồi bột, không cần phải cán bột gì hết trơn á. Chỉ cần mình khuấy bột lỏng thôi mà ra món bánh cực kỳ ngon luôn. Có thêm khoai tây và cà rốt ở bên trong á, kết hợp thêm thịt nữa. Thơm ngon, đầy đủ dinh dưỡng. Ăn kèm là tương ớt, tùy thích ha. Mình có thể cho trực tiếp lên bánh để ăn. Nhà mà có trẻ nhỏ là rất là mê cái món bánh này luôn. Dù là người lớn ăn cũng tốt nữa. Vừa có tinh bột, vừa có dinh dưỡng đầy đủ, rau củ quả. Thơm ngon. Bột thì mềm xốp, ở bên trong có khoai tây á các bạn, nên là bột của mình nó sẽ có độ bùi. Không hề bị cứng. Các bạn ăn 2 ngày vẫn ngon luôn á. Mình cắt ra những cái miếng nhỏ nhỏ sẵn ha. Cho các bạn xem ở bên trong nè. Đây, miếng bánh quá trời hấp dẫn luôn. Mình làm cái bánh này cũng hơi dày nha. Nếu như các bạn thích mỏng á, thì mình chia phần bột ra làm 2 chảo. Nướng cái chảo nhỏ nhỏ thì bánh nó sẽ mỏng. Và nó ra 2 bánh cũng ngon. Hấp dẫn ha. Mình nướng cái chảo này tới 26 lần á. Nên là cái bảng nó cũng lớn nữa. Bề dày cũng nhiều. Cái đế bánh ở bên dưới nó vàng đều nè. Thơm ngon, không hề bị khét luôn. Vậy là nó vừa đó. Bột ở bên trong đặc là bánh nó chín ngon à. Còn bột mà nó còn lỏng á, là do các bạn nướng lửa áp quá, nó chưa kịp chín nha. Mình phải nhớ để lửa thiệt là nhỏ. Mình kết hợp ở bên trong là nhân đã xào sẵn á, nên nó cũng thơm và nó đã chín một phần rồi. Bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình ha. Chúc các bạn ngon miệng. Đừng quên đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình. Và bấm vào góc trái video hoặc phần mô tả video để lựa chọn sản phẩm. Nếu thấy giá cả phù hợp thì mua ủng hộ kênh mình với ha. Bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.